Anh em ơi, anh em có biết đây là bộ nải vải Star đẳng cấp nhất mà mình đã từng gặp bây giờ này anh em này. Đấy, anh em ơi, con này phải nặng bao nhiêu cân em? 7 cân. 7 cân á. Dã man luôn, bộ 6 rìu 7 cân nải vải Star anh em ạ. Siêu to luôn các bạn. Đây này anh em nhá, vác anh em xem nhá. Ui, 7 cân này mà lên diều thì nói chung là không khác gì cái còi tàu ngoài đời các bạn nhá. Cái còi tàu ngoài đời nó kêu nhà thì chắc cái này nó phải kêu gấp đôi như thế các bạn ạ. Anh em ơi, anh em dí gần đây cho em. Nhìn này, quả lắp này to dã man, nó to hơn cái mặt mình các bạn nhìn này. À, đấy, thấy chưa? To hơn cái mặt mình luôn. Đấy, bộ này không biết là giá trị của nó bao nhiêu nhưng mà nó rất là vô giá trị các bạn ạ. Đấy, để làm bộ này thì không hề đơn giản. Ống vừa to này, vừa nải vải. Đấy anh em nhá. Đấy, những bộ sáo nó chất lượng như thế đấy anh em ạ.